Xin chào quý vị và bà con, chào mừng quý vị và bà con đã quay trở lại với bản tin thị trường chăn nuôi ngày 7 tháng 3 năm 2023. Phiên giao dịch đầu tuần không có nhiều biến động, giá cả đi ngang ở hầu hết các nước trên thế giới. Trên thế giới, giá heo hơi Trung Quốc nối dài đà đi ngang và giảm nhẹ trong những ngày đầu tuần, xuống quanh 17,7 tệ trên 1 kg, tương đương 54.000 đồng trên 1 kg. Do nguồn cung heo ra thị trường có chiều hướng tăng lên, sau khi các công ty chốt kế hoạch kinh doanh của tháng 3, trong khi ở phía tiêu thụ vẫn chưa có nhiều khởi sắc. Tại miền Nam Trung Quốc, giá heo hôm nay cũng bị kéo xuống ở mức 15,5 đến 16 tệ trên 1 kg, tương đương với khoảng 53 đến 55.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi giữa miền Nam Trung Quốc và miền Bắc Việt Nam hiện chênh lệch khoảng 6 đến 7.000 đồng trên 1 kg, không đủ hấp dẫn để thương lái đưa heo lên các cửa khẩu phía Bắc. Cũng trên đà giảm, giá heo hơi tại Indonesia giảm nhẹ, giữ ở mức 83.200 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi tại Lào, Campuchia và Thái Lan đi ngang, không có nhiều biến động. Giá heo hơi Thái Lan dao động trong khoảng 55,6 đến 57,9 nghìn đồng trên 1 kg. Giá heo hơi Campuchia dao động trong khoảng 48.300 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi tại Lào dao động trong khoảng 65.800 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi châu Âu đi ngang, không có nhiều biến động. Ở Mỹ, giá heo hơi giữ ở mức 30.500 đồng trên 1 kg. Ở Canada, giá heo hơi giữ ở mức 42.300 đồng trên 1 kg. Giá heo giống cũng biến động trái chiều ở nhiều nước. Tại Trung Quốc, giá heo giống chững và tăng nhẹ, giữ ở mức 880.000 đồng trên một con. Giá heo giống tại Thái Lan giảm nhẹ, giữ ở mức 1.250.000 tới 1.530.000 đồng trên một con tùy theo biểu cân. Giá heo giống tại Mỹ giảm nhẹ, giữ ở mức 1.330.000 đến 2.080.000 đồng trên một con tùy theo biểu cân. Riêng giá heo giống tại EU tăng nhẹ, giữ ở mức 2.100.000 đồng trên một con. Tại Việt Nam, giá heo chững đà giảm trong 2 ngày cuối tuần trước và đầu tuần này với mức giá gần như không có nhiều điều chỉnh tại cả ba miền, phổ biến ở mức 46 đến 48.000 đồng trên 1 kg tại miền Bắc và 47 đến 50.000 đồng trên 1 kg tại miền Nam và miền Trung. Tại chợ Ngọc Lũ miền Bắc, hôm nay lượng heo đưa về đạt quanh 2.500 con, trong đó chủ yếu là heo các công ty khu vực miền Bắc đưa về. Chợ bán chậm do khách tới chợ ít, với giá đầu heo 52.000 đồng trên 1 kg, phổ biến 47.000 đồng trên 1 kg, hàng chân tồn lại nhiều. Hiện tại, giá heo hơi ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên trong khoảng 47.500 đến 53.500 đồng trên 1 kg. Tại chợ Tân Xuân miền Nam, rạng sáng nay, dù lượng heo nhập lò và nhập chợ giảm hơn 700 con so với hôm qua, đạt quanh 4.600 con, nhưng do cánh pha lóc mua rất yếu nên chợ bán kém từ đầu phiên, cuối phiên rất sâu, còn 48 đến 50.000 đồng trên 1 kg. Giá heo đầu khó bán được 70.000 đồng trên 1 kg, kéo giá bình quân đạt 60.000 đồng trên 1 kg. Giá heo giống hôm nay cũng không có nhiều biến động. Giá heo xách tai công ty loại 6 đến 7 kg giữ ở mức 1.100.000 đến 1.270.000 đồng trên một con. Giá heo dân xách tai loại 6 đến 7 kg giữ ở mức 900 đến 1 triệu đồng trên một con. Theo nhận định của thương nhân, giá heo tại cả ba miền sẽ chịu áp lực giảm thêm trong ngắn và trung hạn khi cung vượt cầu và thời tiết đang chuyển nóng, làm chậm nhu cầu tiêu thụ. Với giá heo hiện tại, thì phần lớn người chăn nuôi, công ty chăn nuôi đang ở trạng thái lỗ hoặc hòa vốn cho dù chủ động được con giống, nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh khiến hao hụt cao và giá thành thức ăn chăn nuôi tăng cao. Tuy nhiên, nguồn cung heo sẽ khó mà giảm nhanh ngay cả khi thị trường ở vùng thua lỗ từ 6 tháng tới 1 năm, như năm 2017 do các công ty, trại chăn nuôi lớn vốn chiếm trên 60% thị phần sẽ gồng lỗ sau khi có lãi trong thời gian dài. Giá gia cầm không có nhiều biến động, vẫn chững và có dấu hiệu giảm nhẹ. Tại chợ đầu mối Hà Vĩ, lượng gà trắng đổ về chợ ổn định ở mức 3.000 con, chợ bán chậm. Do giá gà tại trại có chiều hướng suy yếu, kéo giá nhập về chợ mua xô giảm còn ở mức 36 đến 37.000 đồng trên 1 kg. Theo đó, giá bán ra hạ xuống đầu giá được 40.000 đồng trên 1 kg, áp dụng cho gà trống to, đẹp. Với giao dịch gà màu, lượng gà đưa về chợ trong 2 ngày cuối tuần tăng lên khoảng 27.000 con trên ngày và giảm lại ở mức 20.000 con vào hôm nay, do thị trường đã chuẩn bị đủ gà cúng cho rằm tháng 2 âm lịch. Chợ tiêu thụ chủ yếu là gà ta lai hổ và gà giáp pha với giá nhập về chợ gần tương đương nhau, ở mức 45 đến 46.000 đồng trên 1 kg, giá bán ra cao nhất được 51.000 đồng trên 1 kg với gà giáp pha. Sau đây là bảng giá bán chi tiết của một số loại gà tại ba miền của cả nước. Gà ta lai CP, miền Bắc và miền Trung đang giữ ổn định ở mức 37 đến 40.000 đồng trên 1 kg. Trong khi miền Nam đang bị chững ở giá 37 đến 38.000 đồng trên 1 kg. Giá gà Minh Dư ở cả ba miền đang giữ ở mức giá 40 đến 45.000 đồng trên 1 kg.
Giá vịt đang có dấu hiệu tốt lên ở cả ba miền. Giá vịt Super miền Bắc giữ ở giá 38 đến 39.000 đồng trên 1 kg. Giá vịt Gzimao miền Trung đang ở mức giá 40 đến 48.000 đồng trên 1 kg, trong khi ở miền Tây và miền Đông đang ở mức giá cao quanh mức 50 đến 53.000 đồng trên 1 kg. Sau đây là bản tin giá cả thị trường của một số loại vật nuôi khác trên cả nước. Mọi thông tin giá cả chi tiết trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin giá cả mỗi ngày. Rất mong được sự đồng hành và đón xem của toàn thể quý vị và bà con. Xin chào và hẹn gặp lại.